Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ tin nha. Năm 2024, một đội khảo sát phát hiện ra Long Cung huyền thoại dưới biển Đông Hải. Nhưng không lâu sau khi tiến vào Long Cung, đội khảo sát mất liên lạc hoàn toàn. Vài ngày sau, tàu ngầm của họ được ngư dân tìm thấy gần bờ biển. Tuy nhiên, chỉ có cha tôi ở trong tàu. Các thành viên khác của đội đều mất tích. Khi được tìm thấy, cơ thể cha tôi mọc đầy vảy đáng sợ. Miệng không ngừng lẩm bẩm, truyền thuyết là thật. Long Cung thực sự tồn tại. Dưới đáy biển có Long Cung. Long Vương ngủ sâu trong vực thẳm. Nếu Long Vương tỉnh dậy, tất cả chúng ta sẽ chết. Một tuần trước, cha tôi cùng đồng đội lên tàu Giao Long Hào, một tàu ngầm hiện đại, và đã thành công lặn sâu tại rãnh Meridian. Ban đầu, nhiệm vụ diễn ra rất thuận lợi. Sau khi thực hiện khảo sát chi tiết các nguồn tài nguyên khoáng sản dưới biển, đội khảo sát chuẩn bị quay trở lại mặt đất. Nhưng trong lúc trở về, đèn pha của tàu ngầm vô tình chiếu sáng một khe vực dưới đáy biển. Cảnh tượng trước mắt khiến tất cả mọi người chết lặng. Bởi vì trong bóng tối vô tận, một thi thể mặc hán phục lộng lẫy đang trôi nổi yên lặng, trông như một bức tượng cổ xưa bị thời gian quên lãng. Xung quanh thi thể, vài công trình kiến trúc kỳ lạ ẩn hiện mơ hồ. Những công trình này được làm từ chất liệu chưa xác định, tỏa ra ánh sáng nhẹ nhẹ. Tất cả những điều này vượt xa sự hiểu biết của đội khảo sát. Họ nhận ra rằng có thể họ đã vô tình phát hiện ra một di tích cổ đại có thể thay đổi lịch sử thế giới. Vì vậy, đội khảo sát quyết định đổi hướng và tiến đến gần thi thể. Nhưng đúng lúc đó, từ bóng tối sâu thẳm của đại dương vang lên một âm thanh kỳ lạ. Âm thanh đó phát ra từ khe vực dưới đáy biển, trầm thấp và kéo dài, giống như tiếng gọi của một sinh vật khổng lồ đáng sợ. Sau âm thanh đó, thi thể đó bất ngờ mở mắt. Hắn chậm rãi cử động tứ chi, động tác cứng nhắc nhưng mạnh mẽ. Các thành viên đội khảo sát kinh hoàng nhìn nhau. Khi họ đang suy nghĩ về bước tiếp theo nên làm gì, tàu ngầm đột ngột mất kiểm soát. Như bị một lực hút từ nam châm khổng lồ lao thẳng xuống khe vực dưới đáy biển. Sau tai nạn này, Trung tâm Chỉ huy Mặt đất lập tức tổ chức đội cứu hộ. Nhưng sau nhiều ngày tìm kiếm vẫn không có kết quả. Tuy nhiên, 3 ngày sau, tàu ngầm được tìm thấy bởi ngư dân gần một bãi biển. Khi nhận được tin này, giáo sư Vương Bình, chỉ huy trưởng nhiệm vụ, lập tức dẫn đội tới hiện trường. Nhưng khi cuối cùng mở được cửa tàu, bên trong chỉ còn lại một mình cha tôi. 3 thành viên khác trong đội khảo sát đã mất tích. Là người duy nhất sống sót. Tinh thần của cha tôi vô cùng hỗn loạn. Trước những câu hỏi của đội cứu hộ, ông chỉ nhìn trống rỗng, không phản ứng gì. Miệng ông không ngừng lặp lại những lời kỳ lạ. Các nhân viên y tế nhanh chóng kiểm tra cơ thể ông và phát hiện đáng kinh ngạc rằng trên người ông mọc ra những chiếc vảy cứng như rắn. Khi biết tin cha tôi được cứu, tôi lập tức đến bệnh viện. Trước một phòng cách ly, tôi gặp giáo sư Vương, bạn thân của cha. Ông nói rằng tình trạng sinh lý của cha tôi ổn định, nhưng tinh thần thì không bình thường. Sau đó, ông dẫn tôi vào phòng bệnh. Trong phòng bệnh, cha tôi nằm trên giường, mặt mày nhợt nhạt, hơi thở dồn dập. Toàn thân ông được cuốn trong băng vải dày. Dưới lớp băng vải đó là những chiếc vảy cứng như của rắn, đang không ngừng mọc ra. Cảm nhận được sự có mặt của tôi, cha tôi mở mắt. Ông dường như muốn nói điều gì đó, nhưng giọng nói quá yếu ớt, không nghe rõ. Tôi cúi xuống, ghé tai sát môi ông, để nghe rõ những lời ông muốn nói. Cuối cùng tôi cũng nghe rõ những lời ông đang lặp lại. Ánh sáng ban đêm, dưới đáy biển có vinh quang, quỷ vương ngủ trong cổng sâu. Giọng cha tôi khàn khàn, đầy sợ hãi. Theo gợi ý của giáo sư Vương, tôi cẩn thận hỏi về những gì ông đã phát hiện dưới đáy biển. Những thành viên đội khảo sát mất tích đã đi đâu? Nghe tôi hỏi vậy, giọng cha tôi bỗng trở nên rõ ràng hơn. Ông nắm chặt tay tôi, gào lên, chúng tôi đã phát hiện ra Long Cung dưới đáy biển. Huyền thoại là sự thật. Tại nơi sâu nhất của rãnh Meridian, chúng tôi tìm thấy một cung điện khổng lồ. Ngay khi cha tôi sắp tiết lộ thông tin quan trọng nhất,
Ánh sáng trong phòng bệnh đột nhiên nhấp nháy không rõ nguyên do. Cơ thể cha tôi bắt đầu co giật dữ dội. Đôi mắt ông trợn trừng, như thể nhìn thấy một cảnh tượng kinh hoàng. Là Long Vương, hắn sắp hồi sinh. Chúng ta đều sẽ chết. Sau khi hét lên câu đó, ông phát ra một tiếng hét thê lương và ngay sau đó cơ thể ông bất động. Tôi hét lớn gọi bác sĩ đến. Kinh hoàng nhìn cha tôi. Tôi cảm nhận rõ sự sống trong ông đang dần rời xa. Một luồng hơi lạnh như từ biển sâu khiến tôi run rẩy không ngừng. Vài giây sau, các bác sĩ và y tá vội vã chạy vào phòng bệnh. Họ đẩy tôi ra, bắt đầu thực hiện cấp cứu cho cha tôi. Một lúc lâu sau, bác sĩ bước ra, tháo khẩu trang và nói tạm thời đã qua nguy hiểm, nhưng cần theo dõi thêm. Sau đó, họ yêu cầu chúng tôi rời khỏi. Bất lực, tôi và giáo sư Vương phải rời đi. Trước khi rời, tôi ngoái lại nhìn cha lần cuối. Không ngờ đó lại là lần cuối cùng cha con tôi gặp nhau. Năm 2024, một đội khảo sát đã phát hiện Long Cung huyền thoại dưới đáy biển. Nhưng sau khi vào Long Cung không lâu, đội khảo sát mất liên lạc. Vài ngày sau, chiếc tàu lặn mà họ sử dụng được ngư dân tìm thấy ở ven biển. Tuy nhiên, bên trong chỉ còn lại cha tôi. Các thành viên khác trong đội khảo sát đều mất tích. Khi được phát hiện, trên cơ thể cha tôi mọc đầy những chiếc vảy đáng sợ. Miệng ông không ngừng lẩm bẩm rằng truyền thuyết là thật. Diệp Công đã gặp được rồng thật. Dưới đáy biển có Long Cung. Long Vương đang say ngủ trong vực sâu. Một khi Long Vương thức tỉnh, tất cả chúng ta sẽ phải chết. Tối hôm đó, cha tôi đã bị dọa đến chết. Ông đã chết trong sự sợ hãi tột cùng. Khi chết, miệng ông còn bị nhét đầy tảo biển từ đại dương sâu thẳm. Cái chết của ông với tảo biển như lời nhắn nhủ cuối cùng. Rõ ràng vừa mang tính sỉ nhục, vừa là một lời cảnh báo. Chẳng lẽ cha tôi thực sự đã phát hiện ra Long Cung dưới đáy biển? Và chỉ những sinh vật mạnh mẽ trong Long Cung, chỉ những sinh vật mạnh mẽ, bí ẩn đã giết chết cha tôi. Tôi nghĩ như vậy. Bởi cái chết của cha thực sự quá kỳ lạ. Bên ngoài phòng bệnh của ông luôn có các cảnh sát vũ trang đầy đủ tuần tra bảo vệ. Bên trong phòng còn được lắp đặt camera 360 độ, không góc khuất. Thế nhưng, ngay trong sự giám sát nghiêm ngặt đó, một người cha vốn dũng cảm của tôi lại chết trên giường mà không hề có dấu hiệu vùng vẫy. Trừ khi có sự xuất hiện của những sinh vật đến từ một chiều không gian cao hơn. Tôi khó mà tưởng tượng sinh vật nào có thể làm được điều này. Để tìm hiểu sự thật về cái chết của cha, tôi đã đến viện nghiên cứu nơi giáo sư Uông làm việc. Giáo sư Uông trước tiên đã an ủi tôi vài câu. Sau đó nghiêm trọng đưa cho tôi một bức ảnh. Đó là hình ảnh độ nét cao mà đội khảo sát đã chụp được dưới đáy biển sâu. Trong số các bức ảnh đó, có hình một xác chết mặc hán phục lộng lẫy. Gương mặt của xác chết trông bình thản, như thể đang ngủ chứ không phải đã chết. Tôi chú ý thấy trong tay xác chết đang cầm chặt một viên ngọc kỳ lạ. Viên ngọc được khắc chạm với các hình ảnh về rồng độc đáo. Giáo sư Uông nói rằng dựa trên chất liệu vải và hoa văn trên y phục. Thời kỳ Xuân Thu sao? Làm thế nào mà y phục từ thời Xuân Thu vẫn tồn tại qua hàng ngàn năm, lại còn xuất hiện ở dưới đáy biển sâu hàng vạn dặm? Tất cả chuyện này thật khó tin. Sau đó, giáo sư Uông nói rằng ông sẽ tự mình dẫn đầu một nhóm quay lại biển sâu để điều tra ngọn ngành sự việc. Vì cái chết của cha, tôi cũng đã tình nguyện gia nhập đội khảo sát. Sau đó, giáo sư Uông bảo tôi trước khi bắt đầu nhiệm vụ, hãy về nhà dành thêm thời gian bên mẹ tôi. Dù sao thì lần hành động này cũng đầy nguy hiểm. Chẳng ai biết chúng tôi có thể trở về an toàn hay không. Trước khi chia tay, ông trao cho tôi một túi hồ sơ. Bên trong là một vài di vật ít ỏi của cha tôi. Khi trở về nhà, tôi thấy mẹ mình đang quỳ trước một bàn thờ. Bà không ngừng cúi đầu trước bức tượng thần người tay rồng trên bàn thờ. Từ khi chị tôi mất tích bí ẩn, tinh thần của bà đã không còn ổn định. Những hành động kỳ lạ như vậy tôi đã quá quen thuộc. Tôi chỉ bước thẳng vào phòng mình, bắt đầu xem xét những di vật trong túi hồ sơ. Bên trong túi hồ sơ không có nhiều đồ, ngoài vài vật dụng cá nhân. Chỉ có một cuốn nhật ký ghi lại những gì đội khảo sát nhìn thấy dưới biển sâu. Khi lật qua cuốn nhật ký, tôi nhận ra bìa cuốn sổ có một dãy số bí ẩn được viết bằng bút đỏ.
Hồi nhỏ, cha tôi từng dạy tôi cách mã hóa bằng dãy số. Vì vậy, tôi lập tức giải mã chúng. Cuối cùng tôi nhận ra 6 chữ chùa Long Vương Trường Bạch. Cùng lúc đó, tôi còn tìm thấy một tấm giấy da cũ, bên trong cuốn nhật ký. Trên đó ghi rõ vị trí của chùa Long Vương Trường Bạch. Khi thấy 3 chữ Trường Bạch Sơn, tim tôi bỗng nhiên thắt lại. Ý nghĩ của tôi cũng vô thức quay trở lại nhiều năm trước, ngày chị tôi mất tích. Hồi đó, cha tôi dẫn đội khảo sát thực hiện nghiên cứu khoa học tại Thiên Trì, Trường Bạch Sơn. Mẹ dẫn tôi và chị gái đến trại nghiên cứu thăm bố. Người lớn tụ tập trò chuyện và uống rượu, còn tôi và chị gái lén chạy lên núi gần trại chơi. Không biết từ lúc nào, chúng tôi đã đến một hồ nước rất lớn. Một ông lão tóc bạc đội mũ rơm đang ngồi câu cá ở đó. Ông cụ liếc nhìn chúng tôi một cái, rồi hỏi một câu rất kỳ lạ: là người hay là rồng? Câu hỏi này khiến tôi nhớ đến bài hát mà bố thường nghe. Vì vậy tôi trả lời, chúng cháu là con cháu rồng tiên. Ha ha ha, con cháu rồng tiên sao? Ông cụ cười nhẹ, nhẹ nhàng vung cần câu lên. Theo nhịp vung của cần câu, trung tâm hồ nước bỗng dâng lên những vòng sóng lớn. Dưới mặt nước, dường như có một vật khổng lồ đang chậm rãi di chuyển. Cùng với sự chuyển động của nước và bóng tối, chúng tôi còn nghe thấy tiếng gầm kỳ quái và trầm thấp. Ngay sau đó, một sinh vật khổng lồ xuất hiện từ mặt hồ. Đó là một con rồng đen khổng lồ. Nó bay lượn trên không, giữa trời. Tôi và chị gái bị cảnh tượng không tưởng trước mắt làm cho sợ đến đứng im tại chỗ. Tuy nhiên, sau khi lượn một vòng trên không, con rồng đen khổng lồ bay đến gần chúng tôi. Vảy của nó lấp lánh dưới ánh nắng mặt trời, mắt như ngọn lửa trong vực thẳm, nhìn chằm chằm vào tôi và chị gái.